Lời dự ngôn mới nhất cho giai đoạn sắp tới, thời kỳ 400 năm xuất hiện một lần. Sự thay đổi của thời đại sắp diễn ra. Duyên và Cổ xin kính chào quý vị và các bạn. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau nói đến những dự ngôn mới nhất của thần đồng tiên tri Ấn Độ Abhigya Anand, dành cho giai đoạn từ ngày 10 tháng 5 năm 2023 đến ngày 16 tháng 5 năm 2024 nhé. Vào ngày 13 tháng 6 năm 2023, Anand đã đăng tải một video tiên tri mới nhất về những gì sẽ xảy ra trong năm mới tiếp theo của Ấn Độ. Cũng giống như các nước ở Đông Nam Á hay Trung Quốc, Ấn Độ cũng có Tết âm lịch, ngày đó được gọi là Ugadi. Thế nhưng Ugadi năm nay của Ấn Độ là bắt đầu từ ngày 21 tháng 3 năm 2023 âm lịch, tức là ngày 10 tháng 5 năm 2023 theo lịch dương. Cậu bé Anand cho rằng giai đoạn sắp tới này rất đặc biệt, có rất nhiều biến chuyển trọng đại sẽ xảy ra, từ kinh tế, chính trị, môi trường cho đến cả công nghệ. Tại sao nói đoạn thời gian này rất đặc biệt? Chính vì phải đến 400 năm mới xuất hiện một lần và sự thay đổi đó sẽ diễn ra rất mau chóng. Tuy nhiên, Anand cũng cho biết mình không thể tiết lộ bất cứ thông tin sự kiện cụ thể nào, mà sẽ chỉ đưa ra một cái nhìn tổng quan và những gì có khả năng sẽ xảy ra ở các quốc gia. Vậy những dự đoán này là gì? Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Ấn Độ. Basically influenced by Jupiter to a large extent, we would see good things happening in terms of the economy. We would see better, and that might cause some violence, some conflicts both inside our country and outside our country, in the neighbors of India. We would see many geopolitical problems and internal domestic violence as well. It is very much likely to happen before April of 2024. Trong giai đoạn sắp tới, vì ảnh hưởng của sao Mộc và sao Thủy, cùng với tác động có lợi từ sao Mộc nên Ấn Độ sẽ có nhiều điều tích cực xảy ra, đặc biệt là nền kinh tế. Nhiều dấu hiệu tốt đẹp sẽ xảy ra, ví như các khoản đầu tư từ các quốc gia bên ngoài và các lĩnh vực khác sẽ được cải thiện và chúng ta sẽ được chứng kiến một sự tăng trưởng kinh tế đáng kể. Tuy nhiên, tình hình địa chính trị lại không được tích cực bởi sao Hỏa là sao chủ của năm và chủ của Lagna lại đặt ở vị trí thứ 8, mà vị trí thứ 8 không phải là một vị trí tốt đẹp. Cho nên sẽ có một số bạo động và xung đột trong và ngoài Ấn Độ và cả với một số quốc gia láng giềng của Ấn Độ. Chúng ta có thể chứng kiến nhiều đau đớn, nhiều khổ đau hơn trong đất nước Ấn Độ. Ngoài ra, có một vài hiện tượng thời tiết cực đoan có thể gây thiệt hại nhưng không nghiêm trọng. Thêm vào đó là một vài tác động của gió và những yếu tố liên quan đến lửa và nước. Ba yếu tố này có khả năng gây ra một số gián đoạn. Đặc biệt, một trong những thiên tai mà chúng ta cần phải cẩn trọng nhất chính là động đất. Vì khi động đất xảy ra sẽ dẫn đến các sự kiện khác. Như vậy, tổng kết lại, giai đoạn tới của Ấn Độ sẽ có điểm sáng trong kinh tế và địa vị trên trường quốc tế, nhưng cũng sẽ chịu nhiều tác động chủ yếu bên trong nội bộ. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về một anh bạn già lâu năm của chúng ta và cũng là một trong những mối quan tâm hàng đầu của thế giới, để xem sắp tới quốc gia này sẽ có những chuyển biến gì. Trung Quốc. So that means that the US and China will come face to face on several geopolitical issues. China will be in trouble in 2022 to 2023 and in the coming few years in several ways. China would see major issues during this time frame, and there might be some kind of a downfall beginning with China, although this is not permanent and it's very temporary. Anna nói, trong lần này chúng ta sẽ chỉ tập trung vào Bắc Kinh và Thượng Hải. Về cơ bản, Trung Quốc thuộc cung tiếp theo và đứng trái ngược hoàn toàn với Hoa Kỳ. Do vậy sẽ có một sự tác động trực tiếp từ Hoa Kỳ lên Trung Quốc. Điều đó có nghĩa là Mỹ và Trung Quốc sẽ đối đầu trực tiếp trên một số vấn đề địa chính trị và sự cạnh tranh giữa hai quốc gia này leo lên một tầng cao mới. Do tác động của sao Hỏa như đã đề cập trước đây, thì các quốc gia sẽ quan tâm nhiều hơn đến quân sự. Nhiều quốc gia sẽ tăng ngân sách quốc phòng của họ lên nhiều lần và ban hành luật mới để sửa đổi hiến pháp. Sự thù địch và cạnh tranh sẽ rất phổ biến trong thời gian này, đặc biệt đến từ hai quốc gia lớn Trung Quốc và Hoa Kỳ. Tuy nhiên, như Anand từng dự đoán trong các video trước, thì Trung Quốc sẽ gặp khó khăn trong giai đoạn 2022-2023 và trong vài năm tới.
Cậu cho rằng có thể Trung Quốc sẽ gặp các vấn đề lớn trong khoảng thời gian này và bắt đầu đánh dấu một sự sụp đổ của Trung Quốc. Tuy nhiên, không phải là sụp đổ vĩnh viễn mà là rất tạm thời. Anand cũng cho rằng vị trí của các hành tinh có phần thuận lợi cho Trung Quốc đến một mức độ nào đó và tác động của sao Hỏa sẽ khiến đất nước Trung Quốc này trở nên hơi hung hăng và phòng ngự hơn đối với các quốc gia khác. Về mặt tổng quan, có thể nói rằng Trung Quốc được định vị khá tốt trong năm nay. Sẽ không có bạo động xảy ra bên trong Trung Quốc trong năm này, nhưng lại có sự gia tăng bạo lực ở bên ngoài và có liên quan đến Trung Quốc. Đồng thời có thể có sự bất mãn giữa nhân dân Trung Quốc với chính quyền. Thế nhưng Anand lại cho rằng hiện tượng này ở Ấn Độ có vẻ mạnh hơn và có thể không được dập tắt bởi lực lượng thống nhất. Hoa Kỳ Hoa Kỳ là một trong những quốc gia quan trọng nhất và là một cường quốc toàn cầu, nơi các lực lượng kinh tế và chính trị của thế giới cùng với các lực lượng văn hóa hội tụ. Và cũng giống như Trung Quốc, Anand chọn ra hai thành phố lớn, Washington DC và New York. The US would also meddle in the politics of different countries and cause significant violence there. And I would also see the US interfering with African politics and other areas around the world. It's very much likely to happen. Về mặt địa chính trị, có thể khẳng định rằng Mỹ cũng sẽ can thiệp vào chính trị của các quốc gia khác và gây ra bạo lực đáng kể ở đó. Và do sự ảnh hưởng của sao Hỏa, thì sự cạnh tranh phòng thủ và tính bạo lực có thể tăng cao ở Mỹ trong giai đoạn này. Và đây không phải là một dấu hiệu tốt cho trật tự thế giới mới đang nổi lên. Ngoài ra sẽ có nhiều sự thay đổi nhanh chóng trên toàn cầu và kéo theo đó là nhiều sự kiện xảy ra. Về khí hậu, có khả năng cả lục địa Bắc Mỹ sẽ phải hứng chịu đợt nắng nóng với nhiệt độ cao kỷ lục và kéo theo đó là một số sự cố liên quan đến lửa thường xuyên xảy ra tại đây. Nguy cơ động đất trong giai đoạn này là khá cao và có khả năng xảy ra một trận động đất lớn ở một nơi nào đó trên thế giới. Thế nhưng Anand cũng không tiết lộ cụ thể là trận động đất này tàn phá ra sao, có tàn khốc giống với trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ xảy ra vừa qua không. Dù sao thì chúng ta cũng sẽ mong rằng sẽ không có thiệt hại về người nào xảy ra. Về mặt kinh tế, đối với nền kinh tế toàn cầu thì những quốc gia và nền kinh tế đã đạt đến giai đoạn phát triển ở mức mong đợi, họ có khả năng sẽ có xu hướng giảm tốc độ và dần chuyển hướng khác. Hướng đi chính xác sẽ được thúc đẩy bởi các phong trào bền vững cho môi trường, tuy nhiên hiện tại chúng chưa rõ ràng. Nhưng chúng ta có thể thấy điều đó từ các quỹ đạo di chuyển của sao Mộc và sao Thổ vào năm 2020 và các vị trí thiên văn học sau đó. Những quốc gia đã phát triển hiện tại sẽ thực sự chuyển sang một hướng phát triển khác, không phải dựa trên tăng trưởng GDP, mà là một loại chuyển đổi khác. Chuyển đổi này có thể sẽ gây không thoải mái cho hầu hết mọi người. Nhưng nếu tận dụng sự chuyển đổi này, các nước đang phát triển trên thế giới có thể tăng trưởng rất nhanh và điều này dựa trên sự đánh đổi các lĩnh vực khác của con người. Tất nhiên là sự thay đổi này cũng tác động lớn tới Ấn Độ và châu Phi. Và trong một dự đoán trước đó, Anand cho rằng châu lục châu Phi có thể trải qua một sự tăng trưởng mạnh mẽ cả về kinh tế lẫn phát triển con người, đặc biệt là trong 40 năm tới. Châu Phi có khả năng trải qua một sự tăng trưởng đáng kể trong các lĩnh vực khác nhau. Tất nhiên, trước khi đạt được điều này sẽ có một số vấn đề nghiêm trọng phải vượt qua và khủng hoảng hiện tại châu Phi có khả năng lan rộng xuống phía Nam và có thể gây ra một số vấn đề. Nhật Bản có sự ảnh hưởng trực tiếp từ sao Hỏa, cụ thể là tác động thứ 8 được coi là khá tiêu cực trong chiêm tinh Ấn Độ. Vì vậy, ngoài việc nói rằng nó tiêu cực, Anand cho rằng Nhật Bản có thể sửa đổi hiến pháp của mình để tăng cường lực lượng quân đội. Xét về tổng quan, như đã đề cập, tác động của sao Hỏa là xảy ra đối với toàn cầu, vì vậy nó ảnh hưởng đến cả Nhật Bản. Còn đối với các quốc gia khác trên toàn thế giới, đặc biệt là vùng Đông Nam Á, chúng ta có thể mong đợi một số thảm họa tự nhiên ở phía đông nam xa xôi của thế giới, như khu vực Úc, New Zealand và các khu vực lân cận khác. Chúng ta cần xác định chính xác các khu vực sẽ bị ảnh hưởng bởi các thảm họa tự nhiên này. Đặc biệt, có một sự kiện quan trọng sẽ diễn ra trước tháng 4 năm 2024, là vì có sự kết hợp giữa sao Mộc và Rahu. Anand cho biết, sự kết hợp giữa sao Mộc và Rahu là rất đặc biệt. Nó thực sự sẽ tạo ra một thời đại mới trong các ngành công nghiệp, tạo ra một thời đại tư duy mới và cơ bản là đặt lại mục tiêu kinh tế hiện tại. Chúng ta có thể kỳ vọng điều này sẽ diễn ra trong vài tháng tới hoặc năm tới.
Ngoài ra sẽ có một bước tiến trong lĩnh vực y học và do sự kết hợp của sao thủy và sao mộc sẽ có một sự tăng trưởng mạnh mẽ trong ứng dụng trí tuệ nhân tạo trên toàn thế giới. Tuy nhiên, sự tăng trưởng này là tích cực hay tiêu cực thì Anand sẽ phân tích trong một video sau. Do sự kết hợp của sao mộc và Rahu, chúng ta có thể thấy một số trường hợp sử dụng tiêu cực của trí tuệ nhân tạo có khả năng xâm nhập vào cuộc sống của con người. Tôi khuyến nghị mọi người đọc cuốn sách The Age of Surveillance Capitalism để hiểu rõ hơn về cách trí tuệ nhân tạo có thể xâm nhập vào cuộc sống của chúng ta và cách nó có thể diễn ra trong tay các tập đoàn lớn. Đó là những xu hướng thú vị chúng ta muốn quan sát trong thời gian này. Cuối cùng, Anand nhấn mạnh rằng đây là một giai đoạn rất quan trọng và đặc biệt chỉ xuất hiện 400 năm một lần. Rất nhiều sự kiện sẽ xảy ra và sự thay đổi sẽ xảy ra nhanh chóng. Vì vậy, việc hiểu và nhận thức về những rủi ro và những gì sẽ xảy ra tiếp theo rất là quan trọng. Nhà tiên tri Malaysia, giới hạn cuối cùng của nhân loại, dự đoán lớn về tương lai 20 năm. Nói về giai đoạn từ năm 2024 trở đi, nhà tiên tri người Malaysia cho biết, bắt đầu từ năm 2024, 20 năm tương lai sẽ là một thế giới xáo trộn mà chúng ta không thể tưởng tượng được. Nếu như đại dịch Covid đã viết lại các quy chuẩn của toàn cầu, thì cửu hỏa vận, tức là giai đoạn từ năm 2024 đến năm 2043, sẽ là dấu ấn mãi mãi trong tâm nhân loại. Nhà tiên tri Malaysia cho biết cửu vận là một kỷ nguyên mới của sự thay đổi từng ngày trôi qua và không thể đoán trước. Chúng ta thường nói thiên thời, địa lợi, nhân hòa để chỉ về làm đúng sự việc vào đúng thời gian, địa điểm, đúng không gian và hoàn cảnh. Và cửu vận chính là thời gian vô cùng quan trọng tới đây. Hiện tại toàn nhân loại không có thời gian trì hoãn và phải chạy đua với thời gian. Sắp xếp trước, sử dụng tốt chiến lược để có thể tránh điều hung, đón điều lành, dùng thiên thời để xoay chuyển tình thế. Nếu như con người vẫn chấp mê bất ngộ, hành động ngược lại với thiên đạo, cứ liên tiếp lặp lại sai lầm, thì sự kết thúc sẽ đang tới gần. Chúng ta sắp bước vào một thế giới song song chưa từng thấy trong đời. Chuyến đi tàu siêu tốc lần này không có đường quay đầu. Nếu không cẩn thận, sẽ bị rơi vào vực sâu vạn trượng, mất đi tính mạng. Đó là một thế giới không có nếu như, là một thế giới không có biên giới dân tộc. Người bỏ trốn sẽ sớm bị đào thải, người thuận theo cũng không thể sinh tồn, chỉ có người thay đổi mới là chủng người duy nhất sống sót trong tương lai. Nói chung, từ lịch sử cho đến thời kỳ đương đại, có không ít các nhà tiên tri đã đưa ra lời dự ngôn về thời kỳ đặc biệt đang diễn ra này. Có người ở thời kỳ này, có người ở thời kỳ khác, có điều đã xảy ra, lại có điều sẽ không xảy ra. Nhưng ở đó cũng cho ta thấy được một thông điệp chung được nhấn mạnh và nhắc lại nhiều lần, chính là đạo đức. Đạo đức mới là điều mà con người cần coi trọng và đề cao. Đạo đức mới là điều sẽ quyết định sự tồn vong của con người. Thiết nghĩ nếu như chúng ta đều có thể sống chân thành, thiện lương và nhẫn nại với mọi người xung quanh và với vạn vật bên mình, thì chẳng phải tai ương cũng chẳng có, mà hiểm họa cũng chẳng còn sao. Điểm trùng khớp của hai nhà chiêm tinh học hàng đầu thế giới, Anand và Frank. Siêu động đất sẽ xảy ra vào tháng 8 năm 2023. Duyên Vạn Cổ xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong buổi tối ngày hôm nay. Vào tháng 8 này, chúng ta sẽ lại có một thảm họa siêu động đất có thể còn kinh khủng hơn cả thảm họa động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ. Bạn có tin được không? Đây là lời tuyên bố của hai nhà chiêm tinh đại tài của chúng ta. Một người là thần đồng chiêm tinh của Ấn Độ, Anand, một trong những nhà tiên tri có nhiều đóng góp tích cực nhất trong những năm gần đây. Trong đó phải kể đến lời dự ngôn chính xác về đại dịch mới cũng như nhiều sự kiện lớn trên khắp thế giới. Còn một người là Frankan Hugabit, người đã dự đoán chính xác trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ 3 ngày trước khi nó thực sự diễn ra. Frank đảm nhận việc nghiên cứu trong tổ chức điều tra hình học hệ mặt trời. Thông qua nghiên cứu mối quan hệ vị trí cụ thể giữa Thái Dương hệ với thiên thể, ông đã tiên tri ảnh hưởng của trận động đất đối với trái đất. Vậy lần này, hai nhà chiêm tinh đại tài của chúng ta đã dựa trên những thiên tượng nào để kết luận về thiên tai lần này? Vị trí mà có nguy cơ cao xảy ra trận động đất là nằm ở đâu? Anand phân tích chu kỳ động đất. Chúng ta có lẽ đều biết rằng,
vụ động đất thương tâm ở Thổ Nhĩ Kỳ đã lấy đi hơn 50.000 sinh mệnh. Đây cũng là nỗi xót xa của người dân trên khắp thế giới. Trong một video của mình, Anand đã trình bày về mối liên hệ giữa chu kỳ chiêm tinh và động đất. Lý do tại sao có thể dựa trên chiêm tinh học để đoán trước được động đất, trong khi công nghệ hiện nay dù tiên tiến đến mấy cũng không có khả năng. Cậu nói rằng vài ngày trước khi xảy ra động đất, cậu có một cảm giác rất mạnh mẽ rằng dựa trên chu kỳ lịch sử và sự xuất hiện của sao chổi xanh cho thấy có khả năng xuất hiện động đất. Đặc biệt trùng hợp hơn là ngôi sao chổi màu xanh này biến mất đúng một ngày trước khi xảy ra động đất. Theo thuật chiêm tinh và thiên văn học Vệ Đà, những sự kiện này sẽ phát sinh trong một thời gian rất ngắn. Anand cho biết chiêm tinh và thiên văn học Vệ Đà luôn đi cùng nhau. Điều này giúp chúng ta có thể nghiên cứu tốt hơn những gì sẽ xảy ra tiếp theo. Chu kỳ chiêm tinh rất quan trọng trong việc giúp chúng ta hiểu biết được cách thức và thời điểm xảy ra động đất. Trận động đất này xảy ra đúng thời điểm của chu kỳ 12 năm và chu kỳ 18 năm gặp nhau. Điều này có nghĩa là chu kỳ 12 năm này bắt đầu từ giai đoạn năm 2010-2011. Chu kỳ 18 năm bắt đầu từ tháng 12 năm 2004. Từ năm 2011 đến năm 2023 vừa đúng 12 năm. Từ tháng 12 năm 2004 tới thời điểm chuyển giao năm 2022 sang 2023 vừa đúng 18 năm. Do đó, hai chu kỳ lại vừa đúng trùng vào trong một năm. Nếu như chúng ta nhìn lại các mốc 12 năm trước, chúng ta sẽ thấy rất nhiều trận động đất đã xảy ra. Ví dụ như trận động đất tại Đường Sơn Trung Quốc đã xuất hiện vào năm 1976, hay ngay cả sớm hơn trước đó là trận động đất vào năm 1964 như Bạch Hà ở Đài Loan, Alaska ở Mỹ. Ngoài chu kỳ 12 năm và 18 năm, còn có chu kỳ tuần hoàn 20 năm với các trận động đất định kỳ của riêng nó. Anand đặc biệt chỉ ra nhà nghiên cứu người Hà Lan ông Frank Huggebis. Cậu cho rằng mô hình chiêm tinh mà ông Frank vận dụng có điểm tương đồng với thuật chiêm tinh của Anand. Bản thân Anand cũng từng nói rằng bên cạnh chu kỳ chiêm tinh, nếu thông qua các góc độ hình học giữa các thiên thể cũng có thể rút ra kết luận về trận động đất. Frank có thể tiên tri chuẩn xác tới mức kinh ngạc về trận động đất này, và quan trọng hơn nữa là thậm chí có thể dự đoán được cường độ, vị trí và ngày cụ thể của trận động đất. Ví dụ ngày 3 tháng 2, Frank đã đăng tải một nội dung lên mạng xã hội Twitter cảnh báo về một trận động đất mạnh 7,5 độ hoặc lớn hơn xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. 3 hôm sau, dự đoán này quả thật đã trở thành hiện thực. Sự thực này đã chứng minh rằng chiêm tinh học quả thực có hiệu quả. Đồng thời, nó cũng cho thấy rằng một tư duy cởi mở là điều vô cùng quan trọng. Bởi vì với những người tư tưởng bó hẹp chỉ dám tin vào những gì nhìn thấy được, sờ được hay khoa học hiện nay nhận thức được thì chính là những người bị động, bị thụt lại phía sau. Anand nói rằng nếu chúng ta sử dụng những kỹ thuật này một cách phù hợp như cách mà nhà nghiên cứu người Hà Lan vận dụng kỹ thuật, sẵn sàng nghiên cứu thì chúng ta thậm chí có thể cứu được vô số các sinh mệnh. Dự báo trận siêu động đất trong tháng 8 năm 2023. Vừa rồi chúng ta có nói về việc ông Frank đã dùng pháp đo hình học hệ mặt trời để xác định ra vị trí, cường độ trận động đất. Vậy chính xác thì phép đo hình học hệ mặt trời là gì? Bản thân Frank cũng không có bất kỳ lời giải thích nào. Một số người cho rằng điều này có thể giống với chiêm tinh học. Đó là sử dụng khoảng cách, vị trí, chuyển động quay và mối quan hệ lực hấp dẫn giữa các vì sao, mặt trời, trái đất và mặt trăng để dự đoán các sự kiện lớn sắp tới. Lần này Frank cũng cho rằng tháng 7, tháng 8 năm nay dễ xảy ra động đất rất lớn, đặc biệt là vào khoảng giữa tháng 8, rất có thể có một siêu động đất với cường độ trên 8,5 độ Richter. Điều này quả thật rất khó tin, nhưng vì Frank đã từng dự đoán chính xác cả vị trí lẫn cường độ trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ trước đó, nên lần này chúng ta vẫn nên là cẩn trọng. Giống như Frank, trước đó mấy tháng Anand cũng đã công bố video dự đoán của mình dành cho tháng 7, tháng 8 năm nay. Cậu cho rằng vào khoảng thời gian này thì sao Mộc, sao Hỏa và sao Thổ sẽ hình thành các góc 30 độ, 60 độ và 90 độ. Đây cũng là sự việc rất quan trọng và có khả năng sẽ có động đất. Vậy địa điểm sẽ xảy ra thảm họa lần này là ở đâu? Frank tuyên bố rằng vào giữa tháng 8 này sẽ có một siêu động đất 8,5 độ Richter. Đây là kết quả mà anh thu được thông qua phép đo hình học của hệ mặt trời, và góc giữa của chúng và mặt trăng sẽ là 90 độ. Đây không phải là dấu hiệu tốt trong phép đo hình học. Vào giữa tháng 8, trái đất, sao Thủy, sao Kim, sao Hỏa và sao Hải Vương sẽ nằm trên cùng một đường thẳng. Đây là dấu hiệu của một trận động đất lớn.
Lần cuối cùng hình ảnh này xuất hiện là vào năm 2012. Sau đó, một trận động đất 8,7 độ Richter đã xảy ra ở bờ biển phía tây bắc của Sumatra. Một số người cho rằng dự đoán của Frank là có cơ sở khoa học, bởi tương tác hấp dẫn giữa các hành tinh quả thực sẽ gây ra phản ứng dây chuyền trên trái đất. Đặc biệt là khi một số hành tinh liên kết với nhau, sự chồng chất của lực hấp dẫn sẽ tăng cường phản ứng. Chúng có thể ảnh hưởng đến hoạt động của maga bên trong trái đất, kích hoạt sự chuyển động của mảng kiến tạo địa cầu, sau đó gây ra động đất mạnh. Nhưng lần này Frank không nói rõ vị trí có thể xảy ra động đất. Trong một bài đăng về dự ngôn dành cho tháng 8 của nhà tiên tri người Brazil, ông đã chỉ ra rằng những nơi có thể xảy ra động đất là Afghanistan, Philippines, Indonesia và India, Nhật Bản, Peru, Úc, Italy, Mỹ, Chile và cả biển Na Uy. Tuy nhiên, đây là lời tiên đoán của nhà tiên tri khác, không phải Frank hay Anand chỉ ra. Chúng ta chỉ có thể tham khảo xem liệu sắp tới có hay không một trận siêu động đất khủng khiếp sẽ xảy ra và địa điểm trùng khớp với những địa điểm trên kia không nhé. Một điều cần chú ý là thảm họa mà Frank và Anand đề cập có thể không chỉ là động đất mà còn có thể là các thảm họa thiên nhiên khác. Những dự báo này đặc biệt thu hút rất nhiều sự chú ý trong năm nay, bởi thời tiết nắng nóng thường xuyên xuất hiện trong những năm gần đây. Nước Mỹ cũng phải hứng chịu một đợt nắng nóng nhất trong lịch sử từ trước đến nay. Do nhiệt độ thời tiết quá cao, tại các trang trại gia súc chết hàng loạt làm người nông dân thiệt hại nặng nề. Đặc biệt khắp nơi có rất nhiều người thiệt mạng vì say nắng. Tất nhiên nhiệt độ cao chưa đủ gọi là thảm họa, bởi trong 2 năm trở lại đây, nhân loại đã trải qua quá nhiều đợt nắng nóng khiến nhiệt độ tăng cao. Cùng với đó còn có bão tố, mưa lớn, khiến thiệt hại về người và của càng thêm nặng nề. Điều này cũng nằm trong dự đoán của Anand và Frank. Lần này không phải chỉ một cơn bão ghé thăm mà rất có thể là 3 cơn bão lớn cùng đổ bộ. Trái đất không thể yên bình trong tháng 7 và tháng 8. Đặc biệt là 3 cơn bão cùng đổ bộ, thảm họa này cũng nguy hiểm ngang với động đất. Liệu những gì sẽ xảy ra trong tháng 8 năm 2023? Thần đồng Ấn Độ Anand và học giả người Hà Lan Franka đều tin rằng bão có thể là một trong số các thảm họa mà họ đã từng đoán trước đó. Mặc dù hàng năm rất nhiều cơn bão lớn nhỏ xảy ra, nhưng đó chỉ là một trận cuồng phong, không khiến người ta hoang mang. Đặc biệt là các khu vực và quốc gia năm nào cũng có vài cơn bão đổ bộ. Nhưng thời điểm này thì không hề bình thường, vì Biển Đông và Tây Bắc Thái Bình Dương có thể bùng phát một đợt triều cường bão, đặc biệt ở Tây Bắc Thái Bình Dương đã hình thành cơn bão kép. Nếu cơn bão kéo dài lâu hơn hoặc đổ bộ lần thứ hai, thì có khả năng hình thành siêu bão và thảm họa này cũng ảnh hưởng bởi các cơn gió. Khi hai cơn bão gần nhau, chúng có thể di chuyển theo hướng riêng hoặc hợp nhất và mạnh lên thành một cơn bão lớn hơn. Bất kể trong tình huống nào, hướng đi của bão cũng sẽ trở nên khó lường và rất khó để mọi người có thể ngăn chặn trước. Tuy nhiên năm nay lại bước vào thời kỳ cửu hỏa đại vận, tượng trưng cho nhiều lửa hơn, cũng tượng trưng cho việc bước vào một thời đại hỗn loạn và phân liệt hơn. Lửa ở đây có 2 cách giải thích. Thứ nhất là lửa tự nhiên, thứ hai là lửa trong lòng người. Khi các thảm họa cùng hợp nhất, sự nguy hiểm và khó lường sẽ tăng lên gấp bội. Vì vậy, mọi người nên thường xuyên chú ý đến thời tiết để tránh những tai nạn không đáng có. Ngoài bão ra thì hỏa hoạn cũng là một trong những thảm họa mà con người phải đề phòng. Nhà tiên tri người Malaysia Dato Anthony Chen cũng từng đề cập đến các trận hỏa hoạn. Rất nhiều trận hỏa hoạn lớn nhỏ xảy ra từ đầu năm trên khắp nơi trên thế giới. Ngoài ra, các vụ cháy rừng tự nhiên cũng đang được quan tâm. Canada đã kích hoạt các kế hoạch khẩn cấp vì họ trải qua đám cháy rừng tồi tệ nhất trong lịch sử. Đã có hơn 200 vụ cháy rừng ngoài tầm kiểm soát và chúng ta chỉ có thể chờ mưa lớn để dập tắt đám cháy. Do nhiệt độ cao và tiểu mưa nên các vật liệu dễ cháy trong rừng rất dễ tự bốc cháy. Vì vậy, cho dù hỏa hoạn có xảy ra như lời tiên tri hay không, thì chúng ta cũng phải thận trọng. Loại lửa còn lại ám chỉ sự tức giận trong lòng con người hoặc vũ khí sắc bén. Những năm gần đây, do kinh tế suy thoái, nhiều người gặp phải thất bại và thử thách trong cuộc sống, nên tích tụ rất nhiều uất giận kìm nén trong lòng. Ngoài ra, thời tiết mùa hè nắng nóng khiến con người trở nên tức tối khó chịu hơn. Hiện tại tháng 7 đã qua đi, 2 tháng của thảm họa được tiên đoán đã đi được nửa chặng đường. Liệu rằng trong tháng 8 tới đây sẽ có thảm họa nào xảy ra và quốc gia nào sẽ phải hứng chịu ảnh hưởng nặng nề của thảm họa? Hai nhà tiên tri dự đoán chính xác rất nhiều sự kiện xảy ra trên thế giới.
có thể dự đoán chính xác tình hình trong tháng 8 tới đây hay không? Mời các bạn cùng đưa ra ý kiến dưới phần bình luận của video. Lời cảnh báo của Anand về trận động đất tiếp theo. Tình hình thế giới biến động cực căng 3 tháng cuối năm 2023. Ngày 8 tháng 9, một trận động đất thế kỷ mạnh 6,8 độ Richter đã xảy ra ở dãy núi High Atlas của Morocco vào khoảng sau 23 giờ. Được biết đây là trận động đất lớn nhất của đất nước này trong vòng 120 năm qua. Tính cho đến trưa ngày 12 tháng 9, chỉ riêng số người thiệt mạng lên tới 2.800 người và gần 2.600 người bị thương, chưa kể những người còn đang bị mất tích. Có thể nói là tháng 7, tháng 8 và tháng 9 liên tiếp là những thiên tai thảm họa giáng xuống ở khắp nơi trên trái đất. Và lần này, ngay sau trận động đất xảy ra một ngày, vào ngày 9 tháng 9, nhà chiêm tinh học trẻ của Ấn Độ Abhiya Anand tiếp tục đưa ra một video mới, giải thích về những gì đang xảy ra và khẳng định rằng chiêm tinh học lại một lần nữa đúng. Không chỉ vậy, trong video mới nhất của mình, Anand còn nhấn mạnh rằng, theo những thiên tượng mà cậu quan sát được, nếu như số thương vong của trận động đất ở Morocco nhỏ hơn con số 5.000 hoặc 10.000, thì rất có thể thế giới chúng ta sẽ phải tiếp tục hứng chịu một trận động đất đáng sợ nữa vào những tháng 10 hoặc tháng 11 tới đây. Vậy cụ thể điều này sẽ diễn ra như thế nào? Nguy cơ động đất có thể xảy ra là nằm ở đâu? Duyên và Cổ xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong chuyên mục Tiên tri trong buổi tối ngày hôm nay. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nói về lời cảnh báo của Anand dành cho 3 tháng cuối năm 2023. Lời cảnh báo một trận động đất tiếp theo. Trong một video vào tháng 3, Anand từng đề cập rõ ràng rằng rất có thể sẽ có trận động đất mạnh từ tháng 7 đến tháng 8, ngoài ra còn có lũ lụt và các sự kiện khác nữa. Và cho đến nay, quả thật các thiên tai này đều ứng nghiệm. Điển hình là đợt mưa nặng ký cao nhất trong 140 năm tại Trung Quốc. Thêm vào đó là trận động đất 5,4 độ Richter ở Sơn Đông vài ngày sau đó. Các vụ lở đất liên tiếp ở miền Bắc Ấn Độ gây thương vong lớn, vụ cháy rừng xảy ra trên khắp thế giới, v.v. Lý do chính là vì sao hỏa đã di chuyển vào một cung hoàng đạo thuộc về đất từ ngày 16 tháng 8 năm 2023 và đi kèm với đó là một thiên thạch màu xanh được gọi là Nishimura. Trong các video trước đây của Anand, chúng ta đã thảo luận về thiên thạch màu xanh này. Nó xuất hiện chỉ vài ngày trước trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và xu hướng tương tự lặp lại ở đây. Đó là lý do tại sao chúng ta cần phải nhận biết thêm về những gì đang xảy ra xung quanh chúng ta. Chúng ta cần phải thức tỉnh hơn về điều đó. Chúng ta cần cảm nhận rõ hơn về mẹ thiên nhiên thay vì chỉ lo lắng về công việc hàng ngày của chúng ta. Đặc biệt, như đã phân tích trong video trước đó, Anand nhấn mạnh rằng thời gian này trái đất của chúng ta đang đúng chu kỳ động đất 12 năm, chu kỳ 18 năm và chu kỳ 20 năm kết hợp, nên có rất nhiều trận động đất nghiêm trọng sẽ xảy ra. Lý do mà Anand làm video này, ngoài việc khẳng định lần nữa về tính thiết thực của chiêm tinh học, thì còn một lý do đáng quan ngại hơn cả. Anand bày tỏ nỗi buồn của mình khi phải nói về những con số thương vong mà trận động đất ở Morocco mang lại. Nhưng nếu như con số thương vong trong đợt này ít hơn khoảng 5.000 hoặc 10.000 người, thì rất có khả năng là sẽ có một trận động đất khác xảy ra giữa tháng 10 và tháng 12 năm 2023, hoặc trước khi năm mới âm lịch Ấn Độ tiếp theo bắt đầu vào tháng 4, tháng 5 năm 2024. Cậu cũng cho biết rằng, khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2023 là một khoảng thời gian rất khó khăn. Tỷ lệ xảy ra thảm họa tự nhiên vào tháng 10 năm 2023 cũng rất cao. Nguyên nhân là khi kết thúc ngày 28 tháng 10 và tới ngày 30 tháng 10, có sao La Hầu đi qua. Đây là vị trí rất hung. Thứ nhất là La Hầu đang chuyển tiếp, thứ hai là nguyệt thực lần đầu tiên sẽ xảy ra và sao La Hầu cũng đang chuyển tiếp lần thứ hai. Sao La Hầu là giao điểm của mặt trăng, vì thế điều này rất có thể xảy ra. Hơn nữa, khoảng thời gian này là tháng 10 và tháng 11 năm 2023. Trong một video trước về phân tích bản đồ chiêm tinh tại Bắc Kinh trên kênh Duyên Vạn Cổ, chúng tôi đã đưa ra thông tin rằng bản đồ vận mệnh chiêm tinh của Trung Quốc tại Bắc Kinh có 6 điểm có giá trị âm rất xấu. Riêng cuối tháng 7 chiếm tới 3 ngày còn lại lần lượt rơi vào cuối tháng 4 âm 1 xấu, giữa tháng 6 âm 1 xấu và đầu tháng 11 âm 2 xấu. Vậy có lẽ nào điều này vừa trùng khớp với thuật chiêm tinh của Anand rằng trong 3 tháng cuối năm 2023, Trung Quốc thực sự sẽ gặp phải đại nạn nào nữa? Nếu thật sự là vậy thì quả là bi thương cho người dân Trung Quốc khi trong một năm mà phải hứng chịu quá nhiều thảm họa. Dù sao, đó cũng là tương lai, chúng ta chỉ có thể chờ thời gian để kiểm chứng. Đến đầu năm 2024, cụ thể là trước tháng 3 năm 2024, rất có thể xảy ra một sự việc trọng đại. Anand cho biết,
bản thân đã nghiên cứu rất nhiều trận động đất trong quá khứ và dựa trên cơ sở đã có được những kết luận đặc biệt này. Vì vậy, trước năm 2024, khả năng xảy ra những tai họa lớn này là rất cao. Nó có thể là tai họa liên quan tới nước, nhưng có thể chỉ xảy ra ở trên lục địa. Vậy lý do khác cho trận động đất nguy hiểm này xảy ra là Rahu sẽ có một chuyển động quan trọng và chuyển động này sẽ là một sự kiện lớn cho toàn thế giới và sẽ có nhiều sự kiện tác động xảy ra sau khi điều này xảy ra, đặc biệt là với các thảm họa tự nhiên. Trái đất rất nhạy cảm với những chuyển động của các hành tinh. Đây cũng là cơ sở cho hầu hết các dự đoán của Anand, bao gồm cả những dự đoán rất thành công về đại dịch Covid-19 và cả về cuộc chiến giữa Nga và Ukraine, và cả những dự đoán về thảm họa khác nữa. Biến động về địa chính trị toàn cầu. Khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 11 năm 2023 chứa đựng một trong những chuỗi sự kiện quan trọng nhất, bao gồm các sự kiện thiên văn và chiêm tinh. Trước tiên, chúng ta sẽ có một mặt trăng mới vào ngày 14 tháng 10 và sau đó từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 10, mặt trời sẽ di chuyển sang cung hoàng đạo khác. Khoảng thời gian giữa chúng chỉ có một ngày. Thứ ba, Anand cho biết rằng chúng ta sẽ có một kết hợp đặc biệt, cụ thể là sao Mộc và Rahu và mặt trăng đều ở cùng một vùng trời, nằm ở góc ngược đối diện so với Ketu và sao Hỏa ở phía bên kia, cách nhau khoảng 180 độ. Điều này sẽ bắt đầu diễn ra rất sớm, đã có sự hình thành và chúng đã và đang tạo thành một số ảnh hưởng ban đầu. Tính từ ngày 14 tháng 10 và dần dần tăng cường đến ngày 20 và sau ngày 20, ngày 28 tháng 10 là một ngày rất quan trọng. Có khả năng mạnh mẽ xảy ra vấn đề sau ngày này hoặc xung quanh ngày này. Nói cách khác, nó báo hiệu những ngày căng thẳng, đặc biệt là trong lĩnh vực địa chính trị toàn cầu, rất có thể là bạo lực tổ chức, bao gồm cả hành vi khủng bố. Khả năng xảy ra hành vi khủng bố vào thời điểm này rất cao. Hiện tượng thiên văn lần này cũng đã từng xảy ra trước đây, chính là vụ khủng bố nổi tiếng ngày 11 tháng 9 năm 2001, khi Trung tâm Thương mại Thế giới bị tấn công và cả hai tòa nhà đều bị đổ sập. Sự kiện này cũng đánh dấu sự bắt đầu của một thời kỳ chống khủng bố diễn ra trên toàn cầu. Vì vậy, trước hết, chúng ta sẽ xem xét một số khu vực nguy hiểm. Khu vực nằm trong vùng nguy hiểm này cơ bản là khu vực đã được đánh dấu ở đây. Anand cho rằng vì chúng ta gặp nhiều sự kiện đáng sợ trong khu vực này. Hơn nữa, dường như đây là một vùng nguy hiểm lớn vì chúng ta đã thấy nhiều thảm họa ở khu vực này trong vài tháng qua. Ví dụ như một trong số chúng là trận động đất lớn giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Tiếp theo là đám cháy lớn và lũ lụt ở đây. Sau đó có trận động đất ở Morocco. Tiếp theo có một trận lũ lụt lớn ở Libya. Tất cả những sự kiện này đều xảy ra trong vùng nguy hiểm này. Và tất nhiên không thể thiếu là cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Nó cũng rất gần với vùng nguy hiểm này, hoặc làm cho nhiều người bị di tản trong năm nay và năm trước đó. Anand cho biết những gì mà cậu đã quan sát được là khu vực này đã trở thành điểm nóng của những vấn đề này và chúng ta có khả năng sẽ thấy nhiều vấn đề hơn trong vài tuần tới. Ngoài ra, có một vùng lớn khác mà Anand thấy là khá đầy rủi ro, đặc biệt là vào cuối tháng 10 năm 2023. Dựa trên chiêm tinh, khu vực này cũng có thể bị ảnh hưởng, cũng có thể là một bạo động khủng bố hoặc là vùng chịu ảnh hưởng của thiên tai. Tóm lại, trên đây là những dự đoán mới nhất của Anand thông qua chiêm tinh học. Bởi vì thiên tượng thiên biến vạn hóa nên không nhất định tất cả phán đoán đều chính xác 100%, mà chúng ta chỉ có thể tham khảo và cùng chờ xem liệu điều gì sẽ xảy ra trong tương lai. Tuy nhiên, chúng ta cũng không thể phủ định rằng chiêm tinh học thật sự là một môn khoa học đáng để nghiên cứu. Anand cũng cho rằng mỗi một dạng thức sống trên trái đất đều cực kỳ nhạy cảm với môi trường xung quanh nó. Trái đất cũng bị ảnh hưởng bởi môi trường của nó, và môi trường đó là một thứ vô cùng lớn. Thực tế, có hàng nghìn loại năng lượng khác nhau mà chúng ta không biết và không thể đo lường được bằng thiết bị hiện tại của chúng ta. Do vậy nên chúng ta cần một tư duy cởi mở hơn để sẵn sàng lắng nghe và đón nhận những gì con người chúng ta chưa biết và không dám động đến. Có vậy thì con người chúng ta mới có thể thật sự đạt được tiến bộ mới. Quý vị nghĩ sao về video ngày hôm nay? Xin hãy để lại cảm nghĩ cho chúng tôi biết ở phần bình luận nhé. Xin cảm ơn và chúc quý vị và các bạn có một ngày thật ý nghĩa và an lành. Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Duyên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia.
theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được Hồng truyền vào năm 1992. Qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm, pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.